Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, chúng ta cũng đã đi được một nửa phần 1 của Kiếm Lai 3D, cho nên từ nhiều nguồn tin khác nhau, các bạn cũng đã biết được rằng Tề Tịnh Xuân rất mạnh, nhưng mà ông mạnh đến đâu, đóng vai trò gì trong toàn bộ Kiếm Lai? Để trả lời cho câu hỏi này thì hôm nay hãy cùng theo chân mình tìm hiểu nhân vật này thông qua góc nhìn của những nhân vật khác trong Kiếm Lai các bạn nhé. Trong nhận thức ban đầu của Trần Bình An về vị tiên sinh này thì ông là người rất tốt, tại vì thiếu niên này khi đó còn chưa biết chữ, làm sao có thể hiểu được thế nào là khí chất của người quân tử, thế nào là khiêm cung hữu lễ, là từ ái thân thiện. Hắn chỉ biết rằng vị tiên sinh này tốt vì chưa bao giờ cảm nhận được bất cứ sự coi thường nào từ Tề tiên sinh. Khi nói chuyện thì luôn nhìn thẳng vào hắn, khi lắng nghe cũng rất chuyên chú, không bao giờ vừa nghe người khác nói mà bản thân lại phân tâm đi làm chuyện khác. Không chỉ đối với thiếu niên nghèo khó Trần Bình An mà là đối với tất cả người dân trong tiểu trấn này thì Tề tiên sinh đều ứng xử như vậy. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến Trần Bình An. Qua lời kể của Bùi Tiền là đại đệ tử của hắn thì Tề Tịnh Xuân ở trong nội tâm của sư phụ nàng giống như một vầng trăng sáng. Cách đối nhân xử thế của vị tiên sinh này là điều mà sư phụ của nàng luôn hướng tới và làm theo. Lại qua cuộc đối thoại giữa Tề Tịnh Xuân và Trần Bình An khi đi dạo trong Quang Âm Trường Hà, ta lại biết được Tề Tịnh Xuân không phải chỉ ở tại Ly Châu Động Thiên này trong vòng một giáp, tương ứng với 60 năm theo như quy củ đã được ký kết xuống giữa ba giáo và một nhà là Nho, Phật, Đạo cùng với binh gia. Thực chất, ông đã ở đây từ rất lâu rồi, có điều là sẽ định kỳ thay đổi dung mạo, thân phận, địa vị để mà thích nghi với nơi đây mà thôi. Còn trong nhận thức của đại đa số người có nhận biết về vị tiên sinh này thì việc ông đưa thân đến nơi cả thần thông lẫn thuật pháp bị cấm như Ly Châu Động Thiên là có hai nguyên nhân. Một là vì nản lòng thoái chí do văn mạch của ông bị thua trong một trận biện luận, biện chứng và cả thực tiễn lý tưởng đại đạo. Người trong thiên hạ gọi sự kiện này là ba bốn chi tranh. Còn nguyên nhân thứ hai là để cản trở người đã phản bội lại văn mạch là đại sư huynh Thôi Sàm. Lại xin phép nói một chút về chuyện ngoài lề, tại sao lại gọi là ba bốn chi tranh? Tại vì trong văn miếu có 4 vị trí được tôn sùng nhất, lần lượt từ cao xuống thấp là Chí Thánh Tiên Sư, Lệ Thánh, Á Thánh và Văn Thánh. Cho nên, ba bốn chi tranh là tranh luận giữa hai văn mạch của Á Thánh và Văn Thánh. Ở đây, xin đừng nhầm lẫn giữa hai tư tưởng của Mạnh Tử và Tuân Tử là nhân chi sơ, tính bản thiện của Á Thánh và nhân tính ác của Văn Thánh. Qua lời thuật lại của Văn Thánh thì dưới sự ủng hộ toàn lực của thương gia, vị xếp hạng chót trong bách gia của hệ thống tư tưởng nho giáo, thì Văn Miếu đã xây dựng một xã hội không tưởng trong phạm vi một tòa động thiên, cung cấp những thứ tốt nhất, xóa bỏ đi toàn bộ điều kiện bất lợi để xem xã hội này sẽ phát triển đến đâu trong vòng 100 năm. Không nói rõ là hai văn mạch đã đặt cược vào thứ gì để phân định đúng sai và thắng thua, nhưng kết quả của xã hội không tưởng kia là nát bé bét, lệ băng nhạc phôi, nhân luân sụp đổ, chướng khí mù mịt. Điều này ấn định kết quả là Văn Thánh nhất mạch thua, Thôi Sàm phản bội văn mạch, Văn Thánh từ đây ngồi tù tại Công Đức Lâm, đại sư huynh Tả Hữu rời xa nhân gian, tam sư huynh Lưu Thập Lục từ đây không còn tung tích, tiểu sư đệ Tề Tịnh Xuân nản lòng thoái chí, tự nguyện đến Ly Châu Động Thiên trấn thủ. Sau sự kiện Văn Thánh tự giải thân xác thì trong mắt nhiều người, điều này có nghĩa là Văn Thánh đã bỏ mình, văn mạch sắp điêu linh tàn lụi. Tất nhiên sẽ dẫn đến kết quả là tu vi của Tề Tịnh Xuân sẽ bị liên lụy mà ngã cảnh. Còn chân tướng là bựa sư che giấu thiên cơ của Ly Châu Động Thiên, Tề Tịnh Xuân đã âm thầm hợp đạo để bước lên 14 cảnh, lại còn là hợp đạo nhân hòa. Đây là kiểu hợp đạo mạnh nhất trong 3 con đường hợp đạo mà mình đã nói đến trong video nói về cảnh giới tu luyện. Tề Tịnh Xuân đã bằng sự hiểu biết của bản thân về giáo lý của Phật, Nho, Đạo để mà lấy ra được những gì căn bản nhất của ba giáo này dùng để hợp đạo, từ đó trở thành người đọc sách duy nhất có 3 bản mệnh chữ là Tề ứng với Phật, Tĩnh ứng với Đạo và Xuân ứng với Nho. Nhưng những điều trên thì đại biểu cho cái gì? Có thể hiểu rằng Tề Tịnh Xuân rất mạnh không? Vậy thì hãy để những nhân vật trong Kiếm Lai trả lời câu hỏi này. Đầu tiên là Lục Trầm đạo trưởng, người đã khẳng định Tề Tịnh Xuân cả về tu vi cảnh giới lẫn học thức và hiểu biết đều đã có cơ hội lập giáo xưng tổ. Điều này có nghĩa là chỉ tính đến điều kiện cơ bản nhất là tu vi thì Tề Tịnh Xuân đã ở 14 cảnh đỉnh phong rồi. Tiếp đến là Dư Đấu, nhị đệ tử của đạo tổ, bởi vì đại sư huynh khấu danh của hắn cũng đang trên đường hợp đạo ba giáo là Phật, Nho, Đạo. Cho nên, để đề phòng đại đạo chi tranh giữa sư huynh và Tề Tịnh Xuân thì vị nhị trưởng giáo này không tiếc việc táng tận lương tâm, mạo hiểm cực lớn là mang cả tòa Bạch Ngọc Kinh ra để ép sập Ly Châu Động Thiên cũng như dùng để công kích Tề Tịnh Xuân. Nên biết, sư đấu đạo pháp cao, kiếm pháp càng cao, đến nỗi có ngoại hiệu được ít nhất 4 tòa thiên hạ là Thanh Minh, Hạo Nhiên, Liên Hoa và Man Hoang công nhận là chân vô địch, nghĩa là thật sự không có địch thủ. Không nói đến những hạng tôm tép nhãi nhép dưới 13 cảnh, chỉ tính từ 14 cảnh trở lên thì Tề Tịnh Xuân đã từng túm lấy một vị viễn cổ thần linh xâm nhập vào chiến trường Bảo Bình Châu nhân lúc Man Hoang đang công phạt tòa thiên hạ này. Đây chính là một trong 12 vị trí cao viễn cổ thần linh, tên gọi là Tiếng Vọng Người.
Tề Tịnh Xuân liên tục dùng pháp chướng dẫm đạp tôn viễn cổ thần linh này vào đáy biển, sau đó lại dùng lôi pháp của đạo gia để tạo ra một tòa lôi trì dùng luyện hóa của thần linh. Đồng thời lúc đó, dùng tay liên tục kết hơn 400 thủ ấn của Phật môn, tạo ra vô số lồng giam trên khắp chiến trường, bắt giữ toàn bộ yêu tộc đại quân, rồi dịch chuyển chúng vào trong tay áo của canh gào hòa thượng Thuần Thanh đang ở cách chiến trường cả ngàn vạn dặm. Quả thật là dùng sức một mình cải biến chiến trường của hai tòa thiên hạ. Chưa hết, lại ngay sau đó Tề Tịnh Xuân lại tìm đến Chu Mật để giao thủ, phối hợp với sự tính toán của Thôi Sàm và viện trợ đến từ Trịnh Cư Trung. Triệu Thiên lại mang theo tiên kiếm vạn pháp và cuối cùng là Hỏa Long chân nhân. Chu Mật đã bị đánh cho phải cưỡng ép bỏ dở kế hoạch xâm lược Hạo Nhiên để mà chạy lên thiên đình di chỉ nhằm sớm hợp đạo. Mấu chốt là trong trận đánh thì bản thân Chu Mật đã ở 14 cảnh đỉnh phong, còn Tề Tịnh Xuân chỉ là thần ý còn sót lại giữa thiên địa mà thôi, ngay cả ba hồn cũng đã sớm tiêu tan. Nhưng các bạn đừng vì thế mà đánh giá thấp Chu Mật, trận này thắng được là do sự tính toán lòng người của Thôi Sàm, do đại sư huynh cùng tiểu sư đệ đã đánh cược vào một phần nhân tính còn sót lại của Chu Mật. Hai người liều hết toàn bộ vốn liếng vào nhận định Chu Mật sẽ không dám liều mạng với hai người. Còn thực chất thì trong lần gặp mặt cuối cùng với Trần Bình An, trước khi mà những điểm thần ý cuối cùng của mình vĩnh viễn tiêu tán giữa thiên địa, thì vị tiên sinh này cũng đã nói rằng mình không thể đánh lại được Chu Mật. Sự tính ban đầu của ông là sẽ sớm dùng quan tưởng pháp của Phật gia để mà bước lên cảnh giới ngụy 15 cảnh, sau đó chặn tại cửa vào của thiên đình di chỉ. Từ đây trở đi, nhìn chăm chăm Chu Mật và cũng chỉ ngăn cản Chu Mật hợp đạo với thiên đình di chỉ. Nhưng đến bây giờ có được kết quả là bản thân tiêu tan, còn Chu Mật vẫn hợp đạo với thiên đình di chỉ, thì ngược lại là may mắn, bởi vì đơn giản là Chu Mật bị ép hợp đạo để bảo vệ tự thân, chứ không phải là hợp đạo để hoàn thiện tự thân giống như suy tính trước kia. Vấn đề là Tề Tịnh Xuân mạnh mẽ như thế thì sao lại bỏ mạng từ rất sớm, lại còn bỏ mạng dưới tay những kẻ còn chưa đến 14 cảnh, ví dụ như là hai tên Lộ Mũi Châu là Bàng Đỉnh và Khương Chiếu Ma của Bạch Ngọc Kinh. Nên biết rằng cả Lệ Thánh và Chí Thánh Tiên Sư đều rất coi trọng Tề Tịnh Xuân, đến ngay cả Dược Sư Lưu Ly Phật cũng đến Ly Châu với mong muốn đón Tề Tiên Sinh về Phật quốc. Càng không cần nói đến Văn Thánh đã sớm đưa cho đệ tử cây Châm Ngọc, vốn là một tòa tiểu động thiên, vào đó hoàn toàn có thể tránh qua kiếp nạn. Lại chưa nói đến Tề Tịnh Xuân khi đấy đã 14 cảnh đỉnh phong, 3 bản mệnh chữ, chỉ cần ông muốn đánh thì chắc chắn thắng, mà lại còn thắng đến dễ dàng. Cho nên, việc Tề Tiên Sinh bỏ mình tại Ly Châu Động Thiên giống như là một con voi phải tự mình lột bỏ lớp da dày để cho mấy con kiến có thể thuận lợi hạ sát mình vậy. Người ngoài nhìn vào cũng chỉ có thể lắc đầu ngán ngẩm, cảm thấy uất ức thay cho vị tiên sinh này. Trên thực tế thì đây cũng là một bước nằm trong kế hoạch mưu tính của Thôi Sàm. Việc Tề Tịnh Xuân bỏ mình vì bề ngoài là đại đạo chi tranh với đại trưởng giáo Khấu Danh, là văn mạch chi tranh với Á Thánh, và vì bản mệnh chữ phạm vào kỵ húy của Phật gia. Đây là hợp lý hóa sự ngã xuống của Tề Tịnh Xuân nhằm đưa cho Chu Mật một viên thuốc an thần, khiến hắn không nghi ngờ gì đến việc bản thân bị tính kế. Hoàn thành toàn bộ mưu cục này mà cả Tề Tịnh Xuân lẫn Thôi Sàm không hề trao đổi, cũng chưa từng bàn bạc tại bất cứ đâu, tất cả đều dựa vào sự ăn ý và ngầm hiểu lẫn nhau. Lại có người đưa ra nghi vấn, Tề Tịnh Xuân có phải là võ phu không? Nếu là võ phu thì là cảnh giới gì? Thật ra trong Kiếm Lai chưa có ai khẳng định là Tề Tịnh Xuân có phải võ phu hay không. Tuy nhiên, ngay sau khi ông ngã xuống, võ vận tại Bảo Bình Châu đã tăng lên khủng khiếp, từ một châu bé nhất hạo nhiên thiên hạ lại có thể trong vòng một thời gian ngắn sinh ra hai vị 10 cảnh võ phu là Tống Trường Kính và Lý Nhị, lại còn thêm Thôi Thành đã 10 cảnh thần đến, chỉ cần nguyện ý thì sẽ có cơ hội bước lên 11 cảnh võ thần. Điều này gián tiếp chứng minh rằng trên thân Tề Tịnh Xuân mang theo một lượng võ vận lớn khủng khiếp, mà trên thân nếu có lượng võ vận lớn như thế thì việc áp chế cảnh giới võ đạo còn khó hơn so với tăng lên cảnh giới võ đạo rất nhiều. Cho nên tóm gọn về tu vi và cảnh giới của Tề Tịnh Xuân là 14 cảnh đỉnh phong, do hợp đạo nhân hòa, căn cơ hợp đạo là những đạo lý căn bản của ba giáo, ba bản mệnh chữ là Tề, Tĩnh, Xuân, nghi ngờ đã là nửa bước 11 cảnh võ thần. Nhưng mà kể cả học thức có lớn bằng trời, cảnh giới có vượt qua thần đi chăng nữa thì cũng có những điểm mù mà Tề Tiên Sinh giống như một con gà non. Đó là khi nhờ Thái Kim Giảng thay mình gửi những bức tranh thời gian mà ở trong đó có những đoạn nhân sinh của Trần Bình An khi còn tại tiểu trấn, Tề Tiên Sinh cũng có chút chột dạ, cũng không biết mình làm như thế có thừa quá không, biết đâu việc làm này của mình sẽ khiến cho Ninh cô nương vơi đi cảm tình với tiểu sư đệ nhà mình. Đắn đo thật lâu, cuối cùng thì Tề Tiên Sinh cũng đưa ra điều băn khoăn này để mong nhận được sự giải đáp từ Thái Tiên Tử. Thế mới biết, một người dung mạo phong trần, khí chất quân tử, cảnh giới cao, đối nhân xử thế lại chân thành như Tề Tiên Sinh, vậy mà lại là một người chưa từng trải qua chuyện tình cảm nam nữ. Có lẽ Thái Kim Giản lại là người đầu tiên và cũng có thể là duy nhất mà vị Tề Tiên Sinh này thỉnh giáo học vấn trong chuyện tình yêu. Thế cho nên Thái Tiên Tử nguyện vì bóng hình này mà vĩnh viễn khóa lại tâm tư bản thân. Video đến đây cũng hơi dài rồi, thật đáng tiếc không thể cùng các bạn nói về việc vì sao mà Tề Tiên Sinh đối với thế đạo này thất vọng như vậy. Vì đây cũng là một trong những nguyên nhân mà vị tiên sinh này chọn cách hy sinh bản thân. Hy vọng sớm được gặp lại chư vị đạo hữu trong những tập tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật những thông tin mới nhất nhé.